Dừng chân trên bến khi chiều nắng chưa phai, từ xa thắp sáng muôn tà áo tung bay, nếp sống vui tươi nối chân nhau đến nơi đây. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Đang ở Cần Thơ, cái cảnh mọi người đang xem là ở Ninh Kiều, Cần Thơ. Giờ tôi đang ở Yamaha Sài Gòn 1 nhưng mà ở Cần Thơ. Ok. Và nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay đã lắp ló rồi đấy. Yamaha Exciter 155, phiên bản kỷ niệm 60 năm Yamaha tham gia đội đua tranh tài MotoGP. Cái tên phiên bản gì mà nó dài vãi nồi. Và chia sẻ thật lòng cho các bạn luôn, đây là màu ế nhất trong 6 màu mới. Chứ có gì nói đó luôn, không sợ gì chứ. Và đây là cái màu mà mình yêu thích về cái nét đơn giản nhưng vẫn có một sự đặc trưng nhất định. Đây là một trong những màu sắc được ra mắt vào tháng 9 năm nay, và đây là mẫu mà có giá đề xuất cao nhất trong 6 màu sắc mới đó. Nhưng chớ trêu thay, ra thị trường xe máy thì nó lại nhận được sự quan tâm ít nhất từ người dùng. Cái phiên bản kỷ niệm 60 năm này á, là nó mang một cái bộ tem đặc trưng mà Yamaha ở các nước trên thế giới đang dần ra mắt trên những cái con xe mô tô, ví dụ như R1, R7, R125 vân vân. Các bạn có thấy cái tem kỷ niệm ở đây không? Đó là cái tem nổi ha. Và nó vẫn mang những cái nét đặc trưng của phiên bản giới hạn, ví dụ như cái logo màu vàng giống chiếc Monster nè. Cái logo Yamaha dưới này cũng màu vàng luôn. Đó, trước giờ thì chỉ có Monster mới có thôi. Thì bây giờ phiên bản kỷ niệm 60 năm cũng mang những cái nét đặc trưng của phiên bản giới hạn này. Ở phía trước sẽ có những cái tem màu vàng, và tông màu sắc của xe này là trắng, đỏ, đen. Tuy nhiên vẫn có những nét màu vàng cũng như là cặp mâm màu vàng đồng. Cái mỏ xe màu đỏ, đây là một cái điểm mà mình ưng ý đầu tiên trên phiên bản này. Bởi vì phiên bản trắng đỏ đen thông thường á, thì nguyên cái phần mặt nạ của xe là màu trắng hết luôn. Thì chiếc này lại có một cái điểm nhấn là cái mỏ nó màu đỏ. Và tất nhiên giá trị nhất trên chiếc xe này vẫn là cái cặp mâm màu vàng đồng, màu sơn zin từ nhà máy chứ không phải sơn lại của đại lý. Chiếc xe từ nhà máy về là nó đã có màu vàng đồng như thế này. Tất nhiên là cái chất lượng sơn của nó sẽ tốt hơn và bền hơn rất là nhiều so với những cái bánh mâm màu đen mà được sơn lại. Nè, heo dầu 2 bích tông màu đen à. Cái kích thước của bánh là 90/80 17 inch. Đó, như các bạn thấy ha, lớp IRC và là lớp không xăm, tức là vỏ không ruột. Cái kích thước của cái bánh này là bằng cái bánh đời 150. Đây, cái tem của nó sẽ có họa tiết, không biết là lá cờ hay là một cái cuộn phim, mà cái nét đặc trưng của nó là một cái đường tem màu đỏ được kẻ sọc trắng. Và sẽ có cái viền đen ở phía trên và phía dưới. Chữ Exciter cũng là tem dán màu đen. Tất nhiên là không có chữ RC, phiên bản Racing là khác. Phiên bản giới hạn thì nó sẽ không có tem nổi RC. Giá thành hiện tại của phiên bản này tại khu vực Cần Thơ là 53.500.000 đồng, đã bao gồm VAT, chưa bao gồm chiếc bãi biển số. Xe này thì sẽ có cái đèn passing, xin đường xin vượt, rồi có một cái công tắc phụ, cái nút màu đỏ ha. Mặt đồng hồ của xe thì nó sẽ hiển thị đầy đủ các thông số, ví dụ như là chip audio, giờ, mức tiêu hao nhiên liệu, vân vân may may. Chúng ta sẽ có sạc điện thoại 12V cũng như là khóa thông minh Smart Key. Bởi vì thực chất đây vẫn là phiên bản đặc biệt, là phiên bản cao cấp, nhưng có một cái bộ tem giới hạn thôi. Cái cốp yên xe này chúng ta sẽ không có cái không gian để chứa đồ. Dung tích bình xăng là 5,4 lít. 1 lít xăng bây giờ là gần 25.000 luôn rồi. Chế độ bảo hành xe là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc. Đây là cái mặt dưới của cái yên xe. Các bạn bảo hành thì bảo hành ở đại lý nào cũng được nha. Cái bình xe nó sẽ nằm ở phía dưới chữ Yamaha này, được gắn chặt bởi 2 con ốc vít như thế này. Bình thường phiên bản 150 thì không có. Như mình nói ha, thì phiên bản giới hạn cũng là phiên bản cao cấp, cho nên chúng ta sẽ có một cái remote, một cái mã 6 số và 2 cái chìa khóa cơ dự phòng để mở cốp yên toàn ten ở đây. Nhìn chung thì cốp yên xe không để được cái gì ngoài cuốn sổ bảo hành và sổ hướng dẫn sử dụng. Tông màu sắc chính là trắng đỏ đen, cái dần chỉ trên yên cũng là màu trắng. Ga cái cà vẹt xe của các bạn sẽ là màu trắng đỏ đen đó, nhưng mà nó mặc dù nó có những cái họa tiết màu vàng trên mấy con mô tô, những cái tem màu vàng ở trước mặt nạ để đánh số thì con này nó biến thành 2 cái đường sọc như vậy. Theo mát nhìn cá nhân thì tem đơn giản mà đẹp. Đây là mức tiêu hao nhiên liệu của xe trên cái nhãn năng lượng. Xe này cái mã lực của nó là 17,7, xe 6 số. Cái độ cao gầm xe là 150, cái dung tích dầu máy là 1,1.
Cân nặng của phiên bản này là 121 kg, còn ví dụ bạn mua phiên bản khóa thường thì nó nhẹ hơn 2 kg. Cái sên của xe là có cái phút cao su, nó sẽ tăng cái tuổi thọ của cái sợi dây sên này. Cái phuộc thì nó sẽ màu vàng giống như Monster. Động cơ thì 4 van Nano HC và làm mát bằng dung dịch. Mô men xoắn cực đại là 14,4 Nm tại 8.000 vòng trên phút ha. Lớp trước lẫn lớp sau đều có kích thước bằng với đời 150 ha. Thì cái lớp sau là 120/70 17 inch và phanh của nó là phanh đĩa. Để mình kiếm thông số đây đó, 120/70. Cái lớp sau tất nhiên cũng là vỏ không guộc lớp IRC đó. Cái kích thước lớp thì nhiều bạn thì hay xuống bánh nhỏ lắm xuống bánh cho đẹp hay sao không biết, nhiều bạn thích xuống bánh căm, bánh nhỏ nữa. Nói chung là về công nghệ thì chiếc này nó chỉ không có phanh ABS thôi, còn lại thì mọi thứ nó đều rất là đỉnh này. Cái cản sau của xe là màu đen ha, nó không có dính gì dán gì lắm tới cái bộ tem của xe. Nó thích thiết kế cản màu gì thì nó thiết kế thôi. Còn cái đèn hậu thì khá là đẹp rồi, thiết kế theo kiểu R1. Xi nhan thì kiểu truyền thống mà nó chìa sang hai bên ấy, cho các bạn muốn độ lại thì độ. Nói chung Yamaha sản xuất cho các bạn độ xe đó tốn tiền độ xe thêm, chứ hai cái xi nhan nó thì chìa ra. Ở đây có cái đèn biển số nè. Mình thấy về sau cũng là một cái bộ phận mà mấy bạn hay độ nữa đúng không? Xe này thì nếu các bạn có nhu cầu trả góp thì có thể trả trước giúp mình là từ 20% đến 70% giá trị xe. Mình sẽ nhắc giá lại một lần nữa ha, 53.500.000 đồng đã bao gồm VAT, chưa bao gồm tiền giấy tờ. Thì thủ tục trả góp thì chỉ cần chứng minh nhân dân hộ khẩu hoặc là chứng minh nhân dân bằng lái là được, từ 18 tuổi trở lên ha. Rồi, giải thích vì sao chiếc xe này lại ít được ưa chuộng, ít được tìm kiếm, là bởi vì cái tông màu sắc của nó bị trùng với màu trắng đỏ đen ở phiên bản tiêu chuẩn cũng như là phiên bản cao cấp. Trong khi hai phiên bản kia giá thành nó thấp hơn chiếc này khá là nhiều. Chiếc này chỉ hơn được cái màu sắc so với phiên bản cao cấp thôi, hơn cái bộ tem mới thôi, phiên bản đặc trưng thôi. Cái tem tất nhiên là tem đặc trưng của phiên bản 60 năm rồi. Mấy chiếc mô tô, Navis này nọ nước ngoài là họ ra cái tem này hết rồi. Thì cái điểm khác biệt mạnh nhất là bộ tem, mà đâu phải ai cũng thích cái bộ tem giới hạn đâu đúng không? Thì thay vì họ chỉ thích cái tông màu trắng đỏ thôi, họ không để ý tới cái kiểu dáng của tem, thì họ sẽ chọn cái phiên bản tiêu chuẩn hoặc là phiên bản cao cấp thông thường cho giá nó nhẹ. Còn bạn nào thích cầm mâm màu vàng thì có thể là mua cầm mâm màu vàng hoặc là sơn lại cầm mâm màu vàng vẫn được. Nhưng mà hiện tại thì cũng chưa chắc gì ai cũng thích cầm mâm màu vàng nữa. Chỉ những bạn nào thật sự yêu thích Yamaha, yêu thích một cái gì đó đặc trưng kỷ niệm của Yamaha thì họ mới tìm tới mẫu xe này thôi. Đó là lý do tại sao đối tượng khách hàng của chiếc xe này nó ít. Tức là cái giá nó cao mà cái màu sắc của nó bị trùng. Bây giờ quá nhiều màu trắng nó bị trùng thì người ta sẽ bắt đầu phân vân để lựa chọn. Nhưng mà có một điều mình tiên đoán được trong tương lai từ cái con mà kỷ niệm 20 năm rút ra được, đó là khi mẫu xe này nó sản xuất thì ít ai tìm lắm, nhưng mà khi nó ngưng sản xuất rồi người ta sẽ vào cửa hàng người ta tìm. Ví dụ như là bạn ơi, bạn có nhớ chiếc màu trắng đỏ mà cái tem màu đỏ nó sọc trắng hay không đó, hoặc là bạn nhớ màu trắng đỏ mà cái mâm nó màu vàng không, mình thấy chạy ngoài đường nhiều đó. Khi nào nó ngưng sản xuất người ta mới đi tìm nhiều. Đó là cái điều mà mình có thể dự đoán được ở tương lai. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn mọi người đã xem video.